những lựa chọn khác nhau của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Khi sự nghiệp và gia đình không thể dung hòa, cuộc ly hôn giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không chỉ đơn thuần là vấn đề đúng sai, mà là tự rẽ nhánh không thể tránh khỏi trong con đường đời của họ. Quyết tâm mạnh mẽ thoát khỏi đáy xã hội của cô và khát vọng ổn định của anh về cơ bản là sự không phù hợp về nhịp sống và giá trị ưu tiên. Sau ly hôn, cô nhanh chóng vươn lên đỉnh cao sự nghiệp, trong khi anh lại tận hưởng lối sống thư thái. Sự trưởng thành thực sự là thừa nhận sự không tương thích và buông bỏ một cách thanh thản. Vũ trụ bao la và ánh sáng gia đình không hề hơn kém nhau. Câu trả lời nằm ở việc đưa ra lựa chọn có ý thức về con đường của chính mình. Từ Lỗ Chân đến Hà Hành Phủ, hôn nhân chỉ là một chặng dừng trên hành trình của Triệu Lệ Dĩnh. Vụ ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong thường được nhiều người đơn giản hóa thành xung đột giữa tham vọng sự nghiệp và giá trị gia đình. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, chúng ta thấy hai người trưởng thành định mệnh phải bước vào những chương khác nhau trong câu chuyện cuộc đời mình. Câu chuyện của họ không chỉ là cuộc tranh luận về việc ai đúng ai sai, đó là một câu chuyện ngụ ngôn hiện đại về cách tự hoàn thiện bản thân và các mối quan hệ thân mật có thể cùng tồn tại. Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đang thăng tiến không ngừng và không thể đảo ngược. Không được đào tạo bài bản, xuất thân từ vùng quê, 7 năm chỉ đóng những vai phụ, đằng sau những cái mác đó là vô số lần bị từ chối và những lời khuyên, phẫu thuật thẩm mỹ. Không có đường lui trong thế giới của cô, phía sau là vực thẳm, mỗi bước đi đều phải vững chắc. Vì vậy, huyền thoại Lỗ Chân không phải là sự tình cờ mà là bước đột phá tất yếu sau vô số lần cố gắng đóng vai nhỏ. Bản năng sinh tồn được mài giũa từ đáy xã hội đã ăn sâu vào con người cô từ lâu. Hôn nhân và con cái, đối với cô, đó không phải là kết thúc, thậm chí không phải là một quãng nghỉ giữa chừng. Việc cô nhanh chóng trở lại làm việc sau khi sinh con gần như là một phản ứng bản năng. Ánh đèn sân khấu sẽ thay đổi, sự kiên nhẫn của khán giả có hạn và cô phải đứng vững ở trung tâm ánh đèn sân khấu. Sự quyết đoán của bà không chỉ thể hiện trong sự nghiệp mà còn cả trong cuộc sống. Bạn sẽ thấy ở bà một vẻ điềm tĩnh, gần như lạnh lùng. Phùng Thiệu Phong từng kể lại rằng, khi anh bật khóc ở nhà, phản ứng của bà là lặng lẽ quan sát rồi bảo anh đi xem bọn trẻ thế nào. Đây không phải là sự thờ ơ, mà là một đạo đức nghề nghiệp hiệu quả được rèn luyện qua những chuyến đi dài giải quyết vấn đề thay vì để cảm xúc chi phối. Trong thế giới của bà, mục tiêu rõ ràng, con đường được vạch sẵn và cảm xúc phải nhường chỗ cho mục tiêu cuối cùng. Còn Phùng Thiệu Phong thì sao? Cuộc đời anh ta lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Sinh ra trong một gia đình giàu có, việc bước chân vào ngành giải trí vừa là sở thích vừa là sự lựa chọn của anh. Anh có thể dịu dàng và trìu mến, có khả năng trải nghiệm nhiều vai trò và cuộc sống khác nhau bởi vì thế giới của anh có một mạng lưới an toàn. Anh có thể khao khát một cuộc hôn nhân như vậy, một nơi trú ẩn an toàn, ấm áp và thân thuộc. Khi anh ấy hỏi trong sự bối rối trên chương trình Cuộc sống phiêu lưu, em thực sự thích anh hay chỉ đang cố gắng kết hôn, anh ấy đã bộc lộ sự bất an trong một mối quan hệ không chắc chắn. Anh ấy cần sự khẳng định tình cảm rõ ràng, trấn an, điều mà Triệu Lệ Dĩnh, người tập trung vào sự nghiệp, thấy khó có thể đáp ứng một cách nhất quán. Do đó, một mâu thuẫn đã nảy sinh, nhưng xin lưu ý rằng đây không phải là lỗi của việc quá chú trọng đến sự nghiệp. Về bản chất, đó là sự không phù hợp về nhịp sống của hai người và sự khác biệt cơ bản trong thứ tự ưu tiên giá trị của họ. Trong những ưu tiên của Triệu Lệ Dĩnh, tự hoàn thiện bản thân luôn đứng đầu. Cảm giác an toàn của cô đến từ suy nghĩ, tôi vẫn có thể chiến đấu, và tôi vẫn còn việc phải làm. Gia đình là một phần ấm áp, nhưng không phải là toàn bộ cuộc sống của cô. Việc Phùng Thiệu Phong và gia đình anh kỳ vọng ưu tiên gia đình có thể đồng nghĩa với việc cô chủ động làm chậm lại hoặc thậm chí dừng lại chuyến tàu cao tốc đó. Điều này tương đương với việc tước đi một phần con người mình. Họ không xé nát hay hủy hoại nhau, thay vào đó, họ chọn cách buông tay một cách nhẹ nhàng. Bản thân điều này đã là một hình thức trưởng thành, thừa nhận sự khác biệt về nhu cầu của họ tốt hơn là phí hoài mọi điều tốt đẹp trong một cuộc giằng co. Hành vi của họ sau khi ly hôn càng khẳng định điều này. Triệu Lệ Dĩnh đang thăng tiến chóng mặt với những bộ phim truyền hình như Hạnh phúc vạn gia và Gió hè nửa đêm. Cô đã thành công rũ bỏ hình tượng trước đây, chuyển mình từ nữ hoàng phim tình cảm cổ trang thành nữ diễn viên chính trong các bộ phim hiện thực. Ánh mắt cô ngày càng trở nên thanh thản và mạnh mẽ. Cô dường như đang chứng minh qua hành động của mình, thế giới của tôi rộng lớn và hôn nhân chỉ là một chặng dừng trên con đường đó. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong lại tỏ ra thoải mái hơn. Anh tập trung cao độ vào việc quay phim khi có vai diễn và tận hưởng cuộc sống khi không có việc. Anh đã tìm được nhịp điệu riêng của mình. Trên thực tế, khi những tương tác giữa họ buộc phải giao nhau vì con cái, sự điềm tĩnh và hiệu quả như một cặp đôi của họ đã giúp việc cùng nhau nuôi dạy con cái trở nên suôn sẻ hơn. Vậy, trở lại câu hỏi, cuối cùng bạn đã hiểu lý do tại sao họ ly hôn chưa? Không phải vì một trong hai người có khuyết điểm chí mạng, mà bởi vì khi chủ đề sống của một người là chinh phục các vì sao và biển cả, trong khi người kia lại khao khát bảo vệ ánh sáng trong ngôi nhà của mình, thì việc cùng nhau du hành một thời gian đã là định mệnh.
ép buộc sự kết nối chỉ khiến người thám hiểm cảm thấy tội lỗi và người bảo vệ cảm thấy thất vọng. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh mang đến cho vô số phụ nữ đang vật lộn giữa sự nghiệp và gia đình một câu trả lời khác, không cần phải cảm thấy tội lỗi. Hành trình của bạn xứng đáng được tôn trọng, hạnh phúc thực sự không phải là hy sinh cái này cho cái kia, mà là đưa ra những lựa chọn mang lại sự bình yên trong tâm hồn sau khi nhận ra nhu cầu của chính mình, cho dù lựa chọn đó là cống hiến hết mình cho sự nghiệp, quản lý gia đình hay tìm kiếm sự cân bằng. Hành trình của cô ấy vẫn tiếp tục, đây không chỉ là câu chuyện về một nữ ngôi sao nổi tiếng vươn lên tầm cao mới, mà còn là câu chuyện về một cá nhân, trong một thời đại rộng lớn, kiên trì tìm ra câu trả lời cho câu hỏi, tôi thực sự muốn trở thành người như thế nào? Sự rõ ràng và quyết tâm này mạnh mẽ hơn bất kỳ lời đồn đoán hay suy đoán nào. Có lẽ Triệu Lệ Dĩnh không bao giờ ngờ rằng 4 năm sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong lại có thể thăng tiến mạnh mẽ trở lại. Từ chỗ bị chế giễu là dựa dẫm vào vợ để có danh vọng, đến việc rũ bỏ những tiếng xấu đó và đạt được sự trở lại ngoạn mục. Phùng Thiệu Phong đã lột xác trong 4 năm, từ chối lời đề nghị 20 triệu nhân dân tệ để làm lại một bộ phim cổ trang và cống hiến hết mình cho kịch sân khấu, thể hiện tài năng diễn xuất đích thực trong phim nghệ thuật Sao Hoàng hôn trên bầu trời sao, nhận được lời khen ngợi chính thức cho vai diễn chiến sĩ văn hóa trong Sao tiền tuyến sao, và giờ đây đang có sự trở lại mạnh mẽ với một bộ phim khoa học viễn tưởng và một bộ phim Tết Nguyên đán, chứng minh anh thực sự xứng đáng với danh hiệu diễn viên. Có một câu tục ngữ cổ khá hay, 30 năm ở phía đông sông, 30 năm ở phía tây sông. Tình cảnh hiện tại của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cũng giống như câu tục ngữ đó, thực sự thể hiện đúng câu nói, 10 năm ở phía đông sông, 10 năm ở phía tây sông. Khi tin tức về việc ly hôn của họ được công bố, Phùng Thiệu Phong đã phải hứng chịu một loạt chỉ trích gay gắt, gần như là một cuộc tắm máu. Những biệt danh như kẻ đào mỏ, thiếu bản lĩnh và dựa dẫm vào vợ để có danh vọng bám lấy anh. Ai ngờ rằng 4 năm trôi qua nhanh như chớp, và anh lại vươn lên từ khó khăn, trở thành một người mà ngay cả Triệu Lệ Dĩnh cũng không thể ngờ tới. Có thể nói, câu chuyện cuộc đời của Phùng Thiệu Phong giống như phiên bản đời thực của Cổ Đình, Diêm Trong, Mộng Lan, không một ly hôn như một sự chia rẽ. Để bàn về sự nổi tiếng của Phùng Thiệu Phong, trước tiên chúng ta phải hiểu về gia thế của anh. Anh không chỉ là một diễn viên bình thường, anh là một cậu ấm nhà giàu thực thụ. Gia đình anh vô cùng giàu có, ngay cả khi không nhận bất kỳ vai diễn nào, anh vẫn có thể sống một cuộc sống thoải mái và nhàn hạ. Giống như Gu Ti Nhai trong Mạng sống Minh Lan, sinh ra trong một gia đình danh giá, sở hữu vẻ đẹp tự nhiên, anh dễ dàng có được những nguồn lực mà người khác phải tranh giành quyết liệt. Cả hai đều đã là những ngôi sao rất nổi tiếng trong làng giải trí trước khi kết hôn. Phùng Thiệu Phong, thông qua các bộ phim như Lan Linh Kinh, đã khẳng định vị thế hàng đầu của mình trong thể loại phim cổ trang. Khi đó, anh nhận vai hoàn toàn dựa trên tâm trạng, vì dù sao anh cũng có rất nhiều nguồn lực. Chao Lia Hình có thể được coi là một người nghiện công việc, đã vươn lên từ đáy xã hội bằng sự chăm chỉ phi thường. Cô đã tạo dựng được chỗ đứng với huyền thoại Lỗ Chân, phá vỡ định kiến và dần dần leo lên nấc thang thành công. Sau khi kết hôn, cả hai cùng nổi tiếng với Mạng sống Minh Lan. Phùng Thiệu Phong, thông qua vai diễn Gu Ti Nhai, đã đạt đến một đỉnh cao khác trong sự nghiệp. Tuy nhiên, anh dần dần phát triển một chút thái độ con nhà giàu hư hỏng. Dựa vào gia thế và sự nổi tiếng từ các hợp đồng quảng cáo, anh ta ngày càng giỏi diễn xuất, nhưng những màn trình diễn hời hợt của anh ta ngày càng lộ rõ. Anh ta dần rơi vào vùng an toàn của các bộ phim cổ trang, không thể thoát ra được. Tuy nhiên, hãy nhìn Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy không hề thư giãn sau khi kết hôn, âm thầm tích lũy vốn, chuẩn bị chuyển mình thành một nữ diễn viên nghiêm túc hơn. Sau khi ly hôn, cô ấy dường như đã mở ra một tầm cao thành công mới, kiên định ở hành điền, một cư dân cứng đầu, không bao giờ lung lay. Cô ấy cũng giành được giải thưởng Phi Thiên cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất cho vai diễn trong phim Sao gió thổi nửa mùa hè sao. Cô ấy thậm chí còn giảm lương của mình để nhận vai chính và tham gia sản xuất phim Sao vô tư sao. Trong giới kinh doanh, cô ấy đã ký được hơn 30 hợp đồng quảng cáo, bao gồm cả Givenchy, khẳng định vị thế của mình là một nữ diễn viên hàng đầu trong thế hệ sau năm 1985. Cô ấy hoàn toàn rũ bỏ cái mác vợ của Phùng Thiệu Phong, bắt đầu lại từ đầu. Nhắc đến Phùng Thiệu Phong, anh ấy có vẻ khá lo lắng vào đầu quá trình ly hôn. Cơn sốt phim cổ trang dần phai nhạt và những bộ phim anh đóng chính hoặc nhận được những đánh giá kém hoặc hoàn toàn không được biết đến. Những lời chỉ trích như khả năng diễn xuất hạn chế và chỉ dựa vào hình tượng phim cổ trang lan tràn. Không ngờ, Gu Ti Nhai này, người từng dễ dàng chiến thắng, dường như đã có một sự tỉnh ngộ hoàn toàn vào bước ngoặt của cuộc ly hôn. Cũng giống như Gu Ti Nhai đột nhiên nhận ra điều gì đó sau biến cố gia đình, Phùng Thiệu Phong cuối cùng đã rũ bỏ thái độ con nhà giàu hư hỏng và bắt đầu nghĩ cách phản công. Tin đồn lan truyền trong giới giải trí rằng đã có lúc ai đó đề nghị anh 20 triệu nhân dân tệ. Họ muốn anh đóng lại vai Gu Ti Nhai trong phim cổ trang, hy vọng kiếm được một khoản tiền lớn khác. Anh ta thẳng thừng từ chối, thay vào đó chuyển sang sân khấu để trau dồi kỹ năng và nghề nghiệp của mình. Tôi phải nói với bạn rằng,
Kịch sân khấu không kiếm được tiền, và nó vô cùng đòi hỏi. Nếu là Phùng Thiệu Phong của ngày xưa, anh ta sẽ không bao giờ nghĩ đến chuyện đó. Rõ ràng, cuộc ly hôn không hề khoan nhường, không cho anh ta chút thời gian nghỉ ngơi hay thư giãn nào. Họ nhất quyết yêu cầu anh ta rũ bỏ hình tượng cũ và chứng tỏ bản thân. Không hai đà phát triển, sự trở lại của Phùng Thiệu Phong không phải là một kỳ tích ngoạn mục, tất cả là nhờ tinh thần kiên cường, không sợ thất bại của anh ta. Giống như Gu Ti Nhai, người sau khi bị đuổi ra khỏi công ty đã tự tạo dựng con đường riêng cho mình bằng ý chí kiên cường. Bộ phim đầu tay của đạo diễn Kai Sang-jun, Sao mặt trời lên đỉnh cao sao, có thể được coi là bước ngoặt trong sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong. Bộ phim nghệ thuật này thiếu vắng những ngôi sao nổi tiếng và kinh phí sản xuất xa hoa, ngay cả nhạc phim cũng vô cùng đơn giản. Trước đây, Phùng Thiệu Phong sẽ không bao giờ nhận một vai diễn đòi hỏi cao và khó khăn như vậy, nhưng anh ấy vẫn kiên quyết thử sức vào vai Chen Chi Feng, một người đàn ông giằng xé giữa hôn nhân và đạo đức. Anh ta không hẳn là một vị thánh, cùng lắm chỉ là một người bình thường với vô số khuyết điểm, không có những bộ trang phục cổ trang lộng lẫy, không có hình tượng thiếu gia phô trương. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong khá tự nhiên khi diễn cùng Shin Chae-hee, anh ấy không dùng đến những biểu hiện cảm xúc quá kịch tính, anh ấy dựa vào ánh mắt lảng tránh và những ngón tay hơi run rẩy. Nỗi mặc cảm tội lỗi và sự giằng xé nội tâm sau khi bị phản bội được thể hiện khá thuyết phục. Cuối cùng, kỹ năng diễn xuất của anh ấy vẫn chưa đạt đến mức có thể được ca ngợi là xuất chúng. So với những vai diễn thiếu gia cổ trang, một chiều, trước đây, rõ ràng lần này anh ấy đã nỗ lực hơn rất nhiều. Mặc dù bộ phim không phải là một bom tấn phòng vé, nhưng nó đã thay đổi quan điểm của giới phê bình và khán giả. Nhiều cư dân mạng cảm thấy cuối cùng họ cũng nhìn thấy con người thật của Phùng Thiệu Phong, không hề tô vẽ hay chỉnh sửa. Những phản hồi tích cực này đã trở thành bước đệm đầu tiên trên con đường thành công của anh. Giờ đây, không ai còn liên tưởng anh với Gu Ti Nhai nữa, và không ai nói anh chỉ dựa vào gia thế. Không ba sự bùng nổ thành công sau khi nếm trải thành công, Phùng Thiệu Phong cuối cùng đã rũ bỏ được tính bốc đồng trong quá khứ. Cách lựa chọn vai diễn của anh trở nên linh hoạt hơn. Anh dần dần thay đổi nhận thức của công chúng về mình.